đối với mình một bữa ăn là chuyện bình thường. Đối với những người khó khăn đó em, cái bữa ăn giúp cho họ là no bụng, và thứ hai nữa là họ tiết kiệm được chi phí, và thứ ba là giống như họ chưa từng được ăn những cái món đó. Đó, thành ra là chị cảm thấy rất là hạnh phúc là mình đem đến những cái bữa ăn ngon, rẻ để cho cô chú được no lòng để cô chú tiếp tục mưu sinh. Chị tên là Vương Kim Long, năm nay chị 32 tuổi. Công việc hiện tại của chị là mình phục vụ cho bữa ăn trưa cho những cái hoàn cảnh khó khăn với giá 2.000 đồng. Thì ở quán chị thứ tư là bún quế chai là cô chú thích nhất. Nhiều khi mình nghĩ đồ chay là dễ nhưng mà đồ chay không có dễ. Tại vì nếu nấu đồ chay thì dễ, nhưng mà để ăn được á, ăn ngon á thì không phải dễ. Thì nếu mà đối với người ăn chay trường á thì dễ lắm, nhưng mà đối với những cô chú khó khăn á, đôi khi người ta nghĩ chay không có no. Rồi lát chia cho con 10 cọng đầu tiên đem ra xào cho con nha. Ủa rồi trái thơm của con không chưa? Má đem thơm này cho con. Phải cố gắng nấu sao để hấp dẫn để cho cô chú ăn, ít nhất là đầy đủ dinh dưỡng. Còn cái chuyện ngon hay không thì tài cảm nhận của cô chú thôi, chị chỉ biết cố gắng hết sức thôi. Cái món bún quế chay là bắt buộc là phải có cái nồi nước lèo ngon. Thì mà muốn nước nồi lèo ngon á, thì chị sử dụng là củ quả nhiều, giống như là củ cải trắng nè, củ sắn. Xong rồi bắt đầu mình xào nấm đông cô. Thì em sẽ ngâm nước cho nó mềm. Mềm xong rồi chị bắt chảo, chị phi một miếng hành tím. Chị bỏ cái nấm đông cô đó vô. Mà em xào vậy á, thì cái nấm nó sẽ thơm. Rồi xả cây, bún quế chay là bắt buộc phải có sả. Và đặc biệt là phải có trái thơm nha. Cái trái thơm đó là nó mới tạo mùi bún quế chay. Bún quế mặn em cũng sẽ xài cái trái thơm luôn. Hầm khoảng chừng nửa tiếng. Rồi bắt đầu chị sẽ nêm gia vị. Cái nồi nước lèo là như vậy ha. Nấm bào ngư thường thì người ta sẽ bỏ vô nồi là người ta cho ăn luôn, nhưng mà chị đây là xé ra rồi chị chiên lên để tạo cái độ béo, tạo độ dai, ăn giống như thịt gà vậy đó. Em bỏ vô nồi thì nó sẽ mềm, nó không ngon bằng. Xong rồi thì phải có rau nha, đặc biệt bún bò quế chay là phải có rau, là rau muống bào nè, có bắp chuối nè, rồi giá, đặc biệt là rau thơm đó, và đặc biệt là phải có sa tế. Phải có sa tế thì nó mới tạo mùi bún quế chay. Thì đó, xong hết rồi chị sẽ bỏ bún vào, cái bún cọng sợi to to em, bỏ vô tô. Rồi mình bỏ nấm đông cô, nấm bào ngư, đậu hũ nè, rồi chả lụa. Xong rồi bắt đầu em cho hành tây. Tại vì bún quế là phải hành tây, trừ khi nào cô chú mà không ăn được hành tây thì cô chú sẽ nói mình không bỏ. Xong bắt đầu mình chan nước lèo vô. Em ra đường em cầm 2.000 em không mua được cái gì đâu. Bây giờ 2.000 em cũng không mua được hành nữa, nó ít xịt à. Đáng lẽ là miễn phí hoàn toàn luôn, nhưng mà chị muốn là cô chú đến đây là cô chú là khách hàng, cô chú mua chứ không phải là xin. Và cái giá đó thì cô chú sẽ dễ, sinh viên hay là gì đó thì người ta sẽ cảm thấy nhẹ nhàng. Còn tùy tâm có nghĩa là có thể trả theo cảm nhận của mình về món ăn. Chị để cái thùng tiền thì cô chú bỏ 2.000 cũng được, bỏ 1.000 cũng được, hoặc là không bỏ tiền cũng được. Có nghĩa là chị không quan tâm tới. Tại vì có những người ta không khó khăn nhưng mà lỡ người ta quên đem tiền em, thì người ta tấp vô người ta ăn, người ta không cần trả tiền cũng được. Chủ yếu khách hàng của chị tự đến đây là những cô chú bán vé số nè, những cô lao công nè, những cô công nhân bị tật nguyền hay này kia, hoặc là thiểu năng đó em. Rồi bên cạnh đó thì có những người khách hàng là người ta có điều kiện, thì có những người ta sẽ ủng hộ thêm cho mình. Bạn hôm nay mua về ăn rồi, nó kêu ngon quá này, nó ra mua cho nó ăn để nó ăn. Rồi con chỉ bán số ra là 2 thôi à. Đó là vậy đó, mình chào đón hết tất cả mọi người luôn. Rồi cô cũng ngang ngay là thấy bán cơm mình thì ngày mới mở cái giờ cô ghé cô ăn.
Nên đấy là vừa miệng ăn mới ghé hoài á, vừa miệng ăn cũng ghé. Với là những người bán vé số thì khổ, những đứa người ta đói bụng mà không có tiền, ta ăn dĩa cơm 20.000 này kia. Cũng nhờ có cái quán này mấy chị ve chai đồ thì cũng đỡ một chút vậy đó. Hợp khẩu vị. Bữa nay cô cũng mới vừa đi chùa về, vừa tới nè, chạy ra đây đi ăn. Không biết là không biết còn không, chạy cũng như cầu mai thôi. Còn trẻ quá mà làm việc từ thiện như vậy là quá tốt. Thấy trên mạng đó, rồi cái thấy giới thiệu Kim Long nè, cái mình đi tìm. Thì nói chung chị cũng có duyên rồi, thành ra chị phụ em luôn, tới bên nay cũng được 3 tuần rồi. Em làm đồ ăn cũng ngon, nói chung là đồ chất lượng, rồi hợp vệ sinh. Thì món nào chị cũng thích hết. Khi mà mở thì mình cũng lường trước được những cái khó khăn. Thứ nhất là sức nè, tại vì có một mình chị thôi, chị sẽ nấu rồi phục vụ rồi dọn dẹp. Thứ hai là về kinh phí, nhưng mà khi mở thì anh chị đã chuẩn bị rồi, anh chị dự trù trước là 1 năm rồi. Thứ ba là em biết sao không? Nhiều khi cái thái độ khách hàng thôi, tại không phải là em bán 2.000 là người ta sẽ trân trọng mình đâu, thì người ta cứ nghĩ là nghĩa vụ của mình phải phục vụ từ A tới Z. Nhưng mà chị ở đây là có khi cô chú đến là cô chú phải tự phục vụ. Nhưng mà chị nghĩ là từ từ thì cô chú cũng quen, bây giờ thì không còn vậy nữa. Nói chung bây giờ là vui vẻ hết rồi. Sáu tuổi là chị mất ba. Ba chị bị ung thư, là ba chị mất lúc 16 tuổi. Là ba mất xong là 1 tháng sau là mẹ chị gửi chị lên gì rồi. Có nghĩa là cứ tới 1 năm chị được gặp mẹ chị 2 lần à. Tết với hè thôi. Học lớp 2 á là biết buồn hết rồi. Đã không có cha, không có mẹ nữa, trời. Rồi nhìn người ta có cha, có mẹ, người ta được đưa đón á, còn mình đi bộ mà. Nói chung là nhớ lại chị cũng không biết sao mà bây giờ nhớ là khó chịu lắm. Nhớ ba mà nhớ mẹ mới có 6 tuổi à. Mình nhớ dữ lắm luôn á. Nhưng mà nhớ rồi cũng ôm gói khóc. Vậy thôi. Khóc cho đã rồi ngủ nào không hay nữa, rồi từ từ lớn rồi nào không biết luôn. Cả tối rồi. Nói cô chú đợi tí. Cô chú đợi tí. Dạ đang chuẩn bị ăn 3 giờ đợi từ từ đi. Xin phép gửi mỗi người một cái bánh bao. Rồi mình chia sẻ cho cô chú, mình lấy không lấy giùm nha. Rồi chia sẻ cho mỗi người một cái. Dạ rồi. Dạ mỗi người một cái, có mặt ở đây làm có một cái à. Dạ không có lấy dòng mẫu. Tại vì dòng một miếng cho nó không ngại này. Rồi lớn lên á thì mẹ chồng chị bị ung thư á, thì là chị cũng nuôi mẹ trong bệnh viện. Hơn 1 tháng thì chị cũng ăn cơm từ thiện không à. Sắp hạ xuống đất đi rồi đâu có. Ai cũng có phần đó, xếp hạng gì ơi. Một phần lại xếp đi rồi. Ai cũng có phần hết. Mình gặp những cái hoàn cảnh khó khăn hơn mình, rồi mình vào bệnh viện mình nhìn, trời ơi người ta quá khổ luôn á cưng. Bệnh là đã khổ nha, đau đớn một chuyện mà không có tiền nữa, đủ thứ chuyện hết. Thành ra mình nhìn nhận thấy cái cuộc sống là mình nghĩ là mình đã quá may mắn hơn rồi. Chả vừa vừa thôi, còn bánh. Còn bánh. Sợ hết thấy thương quá trời.
Đây nè, khỏi chạy nữa. Xưa là chị học 80 người con trai lận á. Trong lớp đó có một chị là con gái thôi. Nhưng mà điều chị quý anh là tại vì anh hiền. Anh hiền á, rất là hiền. Sợ anh bị cua mà. Rồi chị thấy hiền chị mến. Chị mến xong rồi chị rủ đi chơi. Rủ đi chơi nhưng mà dễ dụ lắm, rủ đi chơi có một lần là dính luôn. Nhưng mà tỏ tình anh tỏ tình nha, chứ không phải chị à. Anh chị không có quá giàu về vật chất, nhưng mà thật sự là anh luôn ủng hộ cho chị những cái bước đường chị làm. Tại có nghĩa là từ sáng cho tới chiều tối là em dành tất cả cho quán luôn. Anh phải tự lo cho anh luôn, và nhiều khi anh phải lo cho con. Đó, nhưng mà anh vẫn ủng hộ cho chị tối đa. Lúc mà chị có ý định mở quán á, thật sự mình cũng có 2 đứa con, rồi ở nhà cũng có người bệnh. Thì biết là cái đó là ước mơ của chị. Nhưng mà thật sự ban đầu anh cũng lo, suy nghĩ là nếu mở quán như vậy rồi mình có chu toàn được hết không. Rồi anh vẫn đắn đo cái chuyện đó, nhưng mà thấy cái ước mơ của chị nó mắc tiền quá, rồi thấy ước mơ của vợ là thấy hợp lý. Nói chung là có những cái điều kiện cần có hết rồi, thì thôi anh cũng đồng hành cùng vợ, bảo vệ cái quan điểm của mình. Nhưng mà mình đã thấy vợ mình cũng nguyên một ngày cũng làm vất vả rồi, thì thôi. Biết là cái chị này thích ăn rồi đó, chỉ có cách giải quyết là ăn là hòa hơi thôi. Dù cho bao nhiêu khó khăn nhưng mà mình vẫn có một người chồng thương mình, vẫn có một ngôi nhà để ở, mình vẫn có những cái bữa cơm để mình ăn, thì mình đã quá may mắn rồi em. Còn có những người hoàn cảnh như chị, người ta đâu được như vậy đâu. Rồi mày vẽ gì nè? Vẽ gì đâu, hai chị em vẽ cho mẹ xem, hai để đua Vẽ này. đua nha. Để đua nha. Em xin mẹ em 2.000. Mẹ em học cho chu cái ngọn dài một vòng chu hết em ra. Mẹ em đánh em 3 cái. Nè chị mày vẽ ngôi sao nha. Một cái đồ chơi hình tam giác. Với chị cái này là một ước mơ. Chị đã cố gắng hết sức có thể để đem nó ra, và bây giờ ước mơ này đã được 9 tháng. Thì chị cũng không có dám mong gì hơn, có nghĩa là chị mong mình đủ sức khỏe để kéo dài càng lâu càng tốt. Còn cái việc mà để mà phát triển nó rộng hơn hay nó lớn hơn thì chị không nghĩ. Mỗi ngày khả năng của chị làm là 100%. Không có ai một mình chị vẫn làm được. Rồi có người ủng hộ về kinh tế thì nó sẽ đỡ hơn cho chị một chút. Còn nếu không có sự ủng hộ đó thì chị vẫn sẽ làm được. Còn khi mà em mở rộng ra thì em phải phụ thuộc về kinh tế, phụ thuộc về nhân lực. Điều đó chị không có dám nghĩ tới. Chị muốn mình tất cả bằng cái lòng mình, bằng khả năng của mình. Rồi tới đâu hay tới đó, vậy thôi.